Từ ý tưởng của game rắn săn mồi, SS Snacker đã hóa thân chú rắn xưa cũ thành một cỗ máy chiến đấu cực kỳ lợi hại đối đầu với những quái vật phép thuật. Để tôi kể cho bạn nghe câu chuyện về một chú rắn săn mồi thú vị. Đó là vào năm 1997, hãng điện thoại danh tiếng Nokia đã giới thiệu một trò chơi đơn giản nhưng cực cuốn mang tên rắn săn mồi. Đây là trò chơi dành cho các điện thoại có màn hình trắng đen của hãng vào thời đó. Qua nhiều năm, tựa game này trở thành tuổi thơ của rất nhiều người từng trải qua thời điện thoại đập đá. Cho đến hôm nay, một tựa game mới mang tên S-Snacker đã lấy ý tưởng từ chú rắn ngày xưa để tạo ra trò chơi hoàn toàn mới. Trong SS-Snacker, bạn sẽ điều khiển một chú rắn với tính năng quen thuộc là mỗi lần ăn một đốt rơi bên ngoài là thân của nó, dài ra thêm một đốt. Chú rắn này sẽ chu du qua các miền đất phép thuật và tiêu diệt những con quái vật mang nguyên tố cực kỳ lợi hại. Bạn có thể tạm coi đó như cốt truyện của game vì SS-Snacker hoàn toàn không giới thiệu cốt truyện, người chơi sẽ được đưa ngay vào phần chiến đấu. Ngoài chức năng lấy từ chú rắn xưa là ăn và dài ra, chú rắn trong SS-Snacker được trang bị cực kỳ nhiều chức năng hiện đại biến nó thành một cỗ máy chiến đấu cực mạnh. Cụ thể, mỗi đốt của chú rắn là một ụ súng có thể bắn được. Từ đó, thân rắn càng dài thì hỏa lực càng mạnh với số lượng ụ súng được tăng lên. Càng lợi hại hơn khi bạn có thể nâng cấp các ụ súng này thành các súng nguyên tố như sét, băng, lửa, cây giúp tăng cường sức bắn cũng như nâng cấp phong cách chiến đấu. Mỗi nguyên tố sẽ có đường nâng cấp riêng và đạt được các hiệu ứng đặc biệt của từng loại. Băng sẽ làm chậm và dựng cột băng từ dưới đất chọc thẳng lên kẻ địch. Lửa sẽ có hiệu ứng nổ lan, sét sẽ giật dây chuyền qua nhiều kẻ địch liên tiếp, cây có chức năng bắn nhiều tia và xuyên tường. Mỗi loại đạn nguyên tố sẽ ứng dụng hiệu quả vào một số loại kẻ địch khác nhau. Việc nâng cấp chú rắn sẽ được thực hiện qua các cửa ải có cung cấp một con quái đặc biệt hình khối vuông có dấu chấm hỏi. Sau khi vượt qua ải đó, bạn sẽ được quay may mắn 3 thẻ bài nâng cấp ngẫu nhiên rồi chọn một. Các thẻ bài này cũng được giới hạn theo các nguyên tố đã sở hữu. Ví dụ bạn chưa có đốt nào theo nguyên tố băng, thì các thẻ nâng cấp băng sẽ không hiện ra, chỉ hiện thẻ đổi đốt thường lấy nguyên tố băng trước. SS-Snacker chia thế giới ra làm nhiều màn khác nhau, mỗi màn có đặc trưng riêng và bao gồm 30 ải liên tiếp nhau. Các ải này sẽ xen kẽ cung cấp các nâng cấp hoặc hồi máu rơi ra từ kẻ địch. Các mốc ải thứ 10, 20 sẽ là mini boss và cuối cùng là ải 30 có boss cuối màn cực mạnh. Ngoài đi màn chính tuyến, SS-Snacker còn giới thiệu các phụ bản cày tài nguyên, chức năng ủy thác offline và hệ thống nâng cấp sức mạnh nội tại cho chú rắn. Có 3 mục để nâng cấp sức mạnh bao gồm điểm kỹ năng theo cấp, bạn sẽ dùng tiền mua các chỉ số sức mạnh nội tại. Mục thứ hai là bộ trang bị bao gồm 6 món gắn lên người chú rắn, với 3 món giáp giúp tăng HP và 3 món vũ khí giúp tăng điểm ATK, tất cả đều nâng cấp được. Cuối cùng là thẻ bài, có thể coi như một kiểu skin mang sức mạnh riêng cho chú rắn. Ngoài việc thay đổi ngoại hình, các skin này cũng cung cấp một đòn tấn công đặc biệt và cộng thêm ATK, HP nội tại cho chú rắn của bạn. Trải nghiệm khi chơi SS-Snacker có thể nói là khá tốt. Game không quá khó nhưng cũng không phải là dễ dàng qua màn. Bạn sẽ phải điều khiển chú rắn luồn lách tránh né kẻ địch một cách điệu nghệ. Chú rắn chỉ bị trúng đòn khi để phần đầu, đốt đầu tiên bị kẻ địch đánh trúng hoặc lúc di chuyển vô tình va trúng đối phương. Kẻ địch sẽ có nhiều cách để tấn công tùy loại quái, và chúng cũng nhắm ngay phần đầu của chú rắn để đánh. Nghe có vẻ khó nhưng nếu bạn quen tay rồi thì đó sẽ là những màn lái lụa mà bạn có thể cảm thấy thán phục bản thân. Chú rắn còn có một chức năng đặc biệt nữa là khi làm thành một vòng tròn, tức là đầu rắn chạm vào bất kỳ đốt nào sau nó, thì phần ở giữa vòng bao đó sẽ bị bùng nổ một đợt sát thương lớn. Chính vì điểm này, nên khi rắn càng dày bạn càng dễ cuốn đối phương vào giữa để nổ một phát cực mạnh. Cũng vì lẽ đó bạn càng phải có những pha dẫn chú rắn bò lắt léo ảo diệu, để vờn kẻ địch. Đây là một trải nghiệm lướt đã tay không kém gì game đua xe. SS-Snacker vẫn có những chỗ để bạn bấm quảng cáo đổi lấy lợi ích, nhưng các nút bấm này được thiết kế để xuất hiện khi bạn cần. Game không hề đập chúng vào mặt bạn rồi bắt ép phải bấm vào. Bạn có thể hồi sinh miễn phí, nhận lượt mở dương miễn phí, nhận kim cương miễn phí, bằng hình thức bấm quảng cáo mà không cảm thấy bị làm phiền chút nào. Sẽ có một rào cản để bạn cảm thấy độ khó của SS-Snacker. Đó là các loại quái của màn chơi sẽ mạnh lên trông thấy, và nếu bạn cày màn quá nhanh sẽ đến lúc bị chúng áp đảo.
Lúc đó lực chiến và HP của bạn sẽ không thể cầm cự nổi trước bọn quái quá cứng. Đây chính là lúc bạn cần chơi chậm lại, đầu tư tiền vào tăng kỹ năng, nâng cấp trang bị, nghỉ ngơi để lấy thêm lợi ích từ ủy thác. Khi bạn tối ưu xong sức mạnh nội tại, cho chú rắn cộng thêm kinh nghiệm lèo lái chú rắn bò một cách ảo diệu, bạn sẽ qua được những màn tưởng như không thể phá trước đó. Đây không hẳn là một điểm yếu của game, nó chỉ là rào cản độ khó để bạn chơi chậm lại và ngăn bạn cày quá nhanh nội dung của game. Nhìn chung thì SS Snake là một tựa game khá độc đáo với cách chơi mới lạ. Bạn sẽ nhớ về trò chơi rắn săn mồi một thời, nhưng sẽ choáng ngợp trước phiên bản nâng cấp đầy hỏa lực trong game này. Nếu bạn yêu thích loại game sinh tồn giữa bầy quái, thì SS Snake là một kiểu chơi đặc biệt mới lạ mà bạn cần thử qua.